Hello, Tùng Anh xin kính chào các bác nhé. Hôm nay em sẽ giới thiệu anh mình một mẫu sản phẩm mới, đó là mẫu sản phẩm máy khoan Acuza K2. Đấy thì cũng như đầu video thì anh mình có thể thấy là một kỹ thuật viên của công ty Acuza test cái sản phẩm này cực kỳ là chất lượng luôn. Đấy, bắn đến 400 Viton trên một quả pin 5 cell sạc đầy của Acuza thì anh mình biết là chất lượng như nào rồi nhé. Đấy thì hôm nay thì em sẽ giới thiệu anh mình cái sản phẩm này sẽ giúp cho anh em nào mà hay làm trên máy cao. Đấy, sẽ có một cái sản phẩm chất lượng để anh mình làm là nhỏ gọn nhẹ mà rất là khỏe luôn anh em nhé. Đây là mẫu sản phẩm Acuza K2 của hãng Acuza mới ra. Nó sử dụng cho em là chân pin Makita và dùng pin là có thể 5 cell, 10 cell và 15 cell, nhưng theo bộ sản phẩm sẽ là hai pin 5 cell anh em nhé. Đấy, hai pin 5 cell, đầu kẹp 13 ni, 20 cấp độ trượt. Đây mình có thể thấy nó thiết kế rất là đẹp luôn. Được chưa? 3 chức năng khoan bắn vít ở búa này, 2 tốc nhanh chậm anh em nhé. Đây, tốc chậm này và tốc nhanh. Đó. Với tốc nhanh thì con này sẽ có tốc độ từ 0 đến 1600 vòng một phút anh em nhé. Và lực siết của nó từ 30 đến 55 Newton. Đấy, đầu kèm 13 ni, chân pin Makita nó đã ghi rõ ở đây rồi. Rồi. Một sản phẩm rất là chất lượng ha anh em. Đấy. Và ở đây thì em có tháo toàn bộ cái sản phẩm này ra cho anh mình xem, từ quả pin đến cái thân máy. Thì anh mình xem thân máy trước nhé. Anh mình có thể thấy thiết kế nó cực kỳ là ok luôn. Từ mạch thì nó sẽ được đúc bằng vỏ nhôm bên ngoài. Đấy, sẽ tản nhiệt tốt hơn anh em nhé. Đấy, đằng sau nó thì sẽ có một cái chân pin Makita này và một cái mã QR em mình chất code ha. Đấy, phía trên nữa là cái cò này, cò in rất là rõ ràng, xuất xứ này, sử dụng dòng điện lên đến 42V, DC 0.2A anh em nhé. Đó, rất là ok. Và động cơ thì là nõi đồng 100% anh em nhìn này, quấn rất là nhiều đồng luôn. Đấy, động cơ không trổi than em mình nhìn phát biết ngay ha. Và khi anh mình mua hàng ấy, anh mình có thể sử dụng điện thoại nhé, vào Zalo và anh mình check cái mã code QR dưới cái phần đế chân máy này để xem hàng chính hãng hay không này các bác này. Đó. Đây. Đó, và lên đây này là mình có thể mở ra mình xem. Đây. Đấy, bỏ qua quảng cáo này. Đấy thì anh em mình sẽ xem được cái rõ cái chức năng sản phẩm Acuza K2 này. Đấy, nó chính hãng của Acuza anh em nhé. Có video giới thiệu anh mình luôn, chính sách bảo hành này. Đó, thì sản phẩm này sẽ được bảo hành là 6 tháng sửa chữa miễn phí anh em nhé. Đấy, có 3 trung tâm bảo hành tại Hà Nội này, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng. Thì hôm nay em làm cái video này thì em cũng sẽ tặng quà cực kỳ là nhiều cho anh em mình luôn nhé. Đấy, sản phẩm này thì một bộ sản phẩm nó sẽ đầy đủ cho anh em mình là 2 pin, 1 sạc và một cái thân máy. Pin là pin 5 cell, nhưng mà pin là pin dòng xả cực cao anh em nhé. Đấy, anh em mình có thể thấy là pin là 3 MOSFET này. Đó, và pin 5 cell. Dung lượng thì là có ghi quả pin, nó ghi chỉ là 1500 mAh thôi, nhưng mà bên trong cell 2000 luôn. Được chưa? Rất là chất lượng anh em nhé, cell 2000 màu xanh. Đó, cực kỳ ok cho anh mình luôn, có đèn báo pin này. Đó. Đấy, và một bộ sản phẩm này giá nó chỉ có là 1.750.000 thôi. Khi anh mình mua hàng ấy, trong cái video này em sẽ tặng kèm anh em mình thêm một bộ sản phẩm của Tunsen. Đấy, trị giá 250.000. Em đã lên video cho anh mình rồi. Đây, sản phẩm Tunsen rất là nhiều chi tiết anh em nhé. Từ mũi hoa thị này, mũi lục giác sao này, đấy, mũi 2 cạnh, 4 cạnh ha, cùng những cái đầu khẩu nhỏ. Đấy, và cái sản phẩm này thì em đã test rồi, hàng chị Tunsen chính hãng luôn anh em ạ. Đấy, tặng bộ sản phẩm này là trị giá đến 250.000 cho anh em mình nhé. Đấy, một bộ quà tặng cực kỳ là giá trị khi mà anh mình mua bộ sản phẩm máy khoan này luôn. Đây, anh mình có thể sử dụng cái đầu chuyên vít này, anh mình kéo dài ra này. Đó. Đấy, kéo dài ra để mình sử dụng dài ngắn mức độ khác nhau ha, cực kỳ là ok luôn. Đó, là tặng kèm luôn đó nhé anh em nhé. Đấy, quà tặng kèm khi anh mình mua sản phẩm này. Giá một bộ sản phẩm là 1.750.000 em bao ship rồi. Anh em mình nhận hàng được kiểm tra thử hàng ok thanh toán nha anh em nhé. Đấy, bây giờ em sẽ test cho anh mình cái chức năng khoan bê tông này. Đấy, chức năng vít gỗ ha. Đây em sẽ test khoan gạch men các bác xem nhé. Đấy, em dùng cái mũi khoan này. Cái này đầu auto lock nên là anh em mình khóa rất là dễ dàng luôn. Được. Nó là khóa trục ha. Rồi em sẽ test khoan này các bạn.
khoan mũi 10 ni rất là khỏe anh em nhé. Cực kỳ là ok luôn các bác. Giờ em test chế độ bắn vít các bác nhé. Đó, mũi vít dài luôn này. Em để chế độ bắn vít ha, cấp độ trượt luôn các bác ơi. Đó. Đấy các bác ơi, mới cấp độ trượt số 14. Em sẽ cho số 10 nhá. Đó, máy rất là khỏe luôn. Đó. Đó, nó mắc cấp độ trượt thì mình sẽ tăng nó lên một chút. Đó. Anh em thấy không? Cái cấp độ trượt nó rất là chuẩn luôn. Bây giờ em sẽ test vít gỗ dài hơn. Đấy, với cấp độ trượt là 18 nhé. Đấy, em test thêm con nữa nhé. Đấy. Đó. Nếu mà anh mình không thích chế độ cấp độ trượt, anh mình có thể chuyển qua chế độ khoan để rồi sử dụng. Đây, em tháo ra các bạn xem này. Đấy. Mũi vít cực kỳ là dài luôn các bạn. Đây, anh em có thể này. Đấy, và chế độ đồng tâm nhá, anh em nhìn này. Đó. Máy rất là đồng tâm luôn. Mặc dù là đã sử dụng qua một cái mũi vít dài như này. Được chưa? Bây giờ em bắn lại nhá. Cực kỳ ok luôn. Đấy. Một sản phẩm rất là đáng tiền nhá. Giá một bộ sản phẩm chỉ có 1.750.000 thôi. Đó. Anh em mình đặt hàng, anh em mình có thể liên hệ đến hai số điện thoại phía dưới ở dưới. Anh em mình đặt hàng, anh em mình có thể liên hệ đến hai số điện thoại em để phía dưới ha. Đấy, hoặc là link mua hàng trên Lazada, Shopee em để bên dưới phần mô tả nhé. Cảm ơn các bác xem video. Chúc các bác có một ngày mới thật là vui vẻ.